ngày một đêm. Xem sớm nhất vào lúc 20h30 Chủ nhật hàng tuần trên siêu ứng dụng giải trí Vion. Là ngày buồn hay ngày nắng nôi hay mưa rông, có sao đâu anh em mình còn có nhau. Mặc kệ màn đêm đến khi khó khăn hay huy hoàng, bốn phương trời đâu chẳng có chỗ cho anh em mình. Là ngày buồn hay vui, ngày nắng nôi hay mưa rông, có sao đâu anh em mình còn có nhau. Mặc kệ màn đêm đến khi khó khăn hay huy hoàng, bốn phương trời đâu chẳng có chỗ cho anh em mình. Ngày một đêm. Biết Sài Gòn đón Tết Rồng nhân bội lộc. Dù là ngày buồn hay vui, ngày nắng nôi hay mưa rông, có sao đâu anh em mình còn có nhau. Ủa em đội nào vậy Mai Phát? Không. Ủa em đội nào vậy? Em đội bên đây mà. Ủa em có muốn đi du học? Trời ơi. Kính chào các bạn, chào mừng các bạn đến với Farm Mây thuộc huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau. Yeah. Cái giờ này ở đây là một cái giờ để người ta chuyên săn bắt. Con gì? Mấy bạn đoán coi là con gì? Một là con ba khía, hai là con cua. Đúng rồi, ba khía với cua là giờ này là đi ra kiếm ăn đó, và giờ này cũng là cái giờ mà người ta soi, người ta bắt rất là nhiều. Ngày hôm nay chúng ta cũng sẽ chơi một cái game liên quan tới cua, nhưng mà các bạn sẽ là những con cua. Cua thì nhớ nào các bạn? Con cua bị ngang. Game của chúng ta có tên gọi là ngang như cua. Luật chơi như sau. Lần lượt từng người sẽ đi ngang trên cây cầu và chen các thành viên còn lại, cho đến khi người ngoài cùng trở thành người trong cùng. Sau 2 lượt đi như vậy, 4 người sẽ khoác tay nhau và đi ngang trở về lại vị trí ban đầu. Đội nào hoàn thành trong thời gian ngắn hơn sẽ chiến thắng. Bây giờ đội nào chơi trước, đội chơi sau? Dạ mình xù xì đi. Em ra cái gì? Em ra cây búa. Rồi 1, 2, 3. Chết. Anh hay ông Hiếu. Hay quá trời hay. Đỡ lên cái Hiếu. Chán. Chán thì dừng, mập mờ thôi thì đừng. Chán thì dừng, mập mờ thôi thì đừng. Rồi các bạn lưu ý nha, trò chơi này sẽ quyết định coi là tối nay ai ăn ngon và ai nhịn đói. Yeah. Trời ơi, miếng cơm ăn cá. Ủa chứ là hồi sáng giờ quá trình là mình không tính luôn hả? Không tính. Khúc nào tính khúc đó thôi. Vô nghĩa. Có kết quả gì vậy? Chứ cần cái làm gì? Đúng rồi. Thời gian dành cho đội học vấn. 3, 2, 1, bắt đầu. Mẹ đi. Đúng rồi. Em nhìn quá đi, em đang vô thế rồi. Đừng có tạo ra tiếng động. Không phải thông cảm. Người mẹ dày quá. Lên. Đi sao nữa? Chuối là văng xuống luôn á. Cỡ nào chuối đường nào? Hồi nãy nó được không? Cứ giữ nhau được không? Giữ cũng té nữa tôi thiệt. Rồi. Ui trời, Lo dứt hiểu. ê cái game này sao giống đi ăn trộm vuông tôm? Sao giống đi ăn trộm vuông tôm? Ê. Không sao, từ từ Hiếu, từng người một nha. Từng người một. Cái này cảm giác đi sau đẹp hơn anh ơi. Qua rồi nha, từng người một thôi. Đổi nha. Mình không cần phải gấp cái nha, được không? Dịnh thoải mái, dịnh thoải mái. Rồi. Cái bụng mẹ bự quá. Phát quanh đây rồi. Đúng rồi. Đó. Rồi. Cái cầu này ok mà. Thôi. Ê. Từ. Hai cái đứa này. Em đi trước đi. Đoạn này khó. Em đi trước đi. Rồi. Quy ơi, thẳng chân ra Quy. Rồi Hiếu thì 2 luôn. Ai giữ Quy. Rồi, ok. Chú hay sao?
Đi sau đi. Trước dướng cái bụng rồi sao đi. Con cua này gặt nhiều quá. Con cua này gặt nhiều quá. Ghê vậy. Trời ơi. Ê, ê, ê. Trời ơi. Ê, ê, ê. Trời ơi. Té rồi. Leo lại. Thời gian. Hồ Kinh Công thấy không? Người ta có thể dục thể thao. Từ để đừng để tự đạp chứ người ta. Coi chừng nha anh Giang. Trời ơi, bây giờ từ bây giờ cái chân dính thình rồi khó lắm. Cồng kềnh quá. Cồng kềnh. Trời ơi, chui qua đầu ông Giang luôn. Chui qua đầu đàn anh là coi như hết cả sự nghiệp. Đây hình ảnh sống sau xô sống trước. Con cua gì mà đi banh cái càng vậy? Ủa? Ê, cua này đi kỳ vậy? Là bò rồi, kỳ vậy? Đi ngang mà chạy, đi ngang gì kỳ vậy? Trời ơi, cơ hội kìa. Quá trời ơi. Sao mà nó... Rồi. Rồi, đó là mẹ. Rồi. Cái gì vậy Quy? Đừng có cười. Cái này cười là không tập trung được đó. Rồi, bình tĩnh. Cho nó lại. Ủa sao vậy? Không đi giống cái Nó mất trụ. Anh Quy ngồi xuống đi cho anh Giang bước qua. Trời ơi, gì kỳ vậy? Bước ngang mà. Nếu vậy tí nữa tụi em chơi vậy luôn á. Đúng rồi. Chứ chắc tụi mày không chơi vậy lắm hả? Thì cua là phải ngang mà, ngang như cua thôi. Rồi. Của kẹt rồi. Chơi dịnh nha. Ê, dịnh nha. Đó, bên đây an toàn hả? Rồi, chủ trước. Anh làm phía trước hả? Hãy cứ sống thế đi, ta cứ mãi ước mơ, ta cứ luôn mong chờ điều tuyệt vời nhé em. Cầm tay nhau mãi bước đi, sẽ cứ thế mỉm cười, ta sẽ quên đi bao nhiêu tình yêu tan vỡ như là giấc mơ. Đó rồi, gieo mình luôn đi. Anh lùi lại đi, trả về cái đi. Đây mà. Trả. Rồi. Xuống cái. Ủa sao nó nghiêng vậy ta? Nghiêng có dao. Nghiêng như mái chèo. Dưới bóng cây ngô đồng. Có hai người ở chân. Có hai người yêu nhau. Đó, bên đây là êm ái đó. Rồi. Ê, cái bước đó dễ quá hả? Ai mà chân dài là bước ra cái một à. Cho con gánh mẹ một lần. Cả đời mẹ đã tạo tấn gánh con. Tụi nó cười đó. Cua này chân ngắn quá, bước đâu có qua được cái lưng của người ta. Để coi xíu mấy anh chơi làm sao. Ôi. Ok. Rồi, em qua đây mà mẹ già dẫn đầu nguyên đàn con về. Rồi, bây giờ mà cặp tay nhau về mới khó nè. Khúc này là không có gì khó hết trơn á. Ê! Để từ từ. Mẹ già là lanh chanh lắm. Mẹ ơi, nhanh quá ơi. Mẹ ơi. Nhanh quá. Tốc độ cao vậy. Rồi, thành công. Yeah. Cẩn thận nha không? Cái này mà nó đang ok đó, té được là nhiễm trùng là mai là tháo luôn cái môi dưới ra đó. Trời đất ơi. Anh không nói em mới không lo á. Ủa này lại bỏ rơi nó nữa. Quên. Chứ người là em nhỏ không thấy em thì sao á. Cái con còng này. Khách mời vô phụ, ai mà ngờ khách mời vô gánh nặng. Bây giờ là thời gian dành cho đội đất mũi. 3, 2, 1, bắt đầu. Cái môi sức mà kinh lôn đi trước. Cái gì đó? Cũng vậy à, bệnh bị thương. Ai trước? Anh đi. Đáng lẽ là người ta tự tin lắm, mở miệng anh á. Trời ơi. Anh đừng ơi, anh để yên. Chửi em mà anh để yên. Anh ơi, anh phải lùi anh sao xíu. Ủa sao mà lùi vậy nữa? Đi qua đi. Từ từ. Luồn cuối đi. Luồn cuối đi. Ê,
ê đừng, anh đừng có đụng em. Sao vậy? Tự em đi đi, đừng có đụng gì nhau hết á. Nè em vô khe nè. Giữ anh. Vô nha, giữ nha. Phụ anh em ơi. Nhẹ nha. Đang lỗi quá, dễ mà, dễ. Cái này dễ mà. Nãy nói dữ lắm mà. Từ từ. Không tiểu phẩm. Im lặng, bình tĩnh. Không tiểu phẩm. Bình tĩnh, không có tiểu phẩm gì nữa. Im lặng. Sợ quá. Trời ơi. Em sợ cái cậu này. Anh bình tĩnh nè. Anh qua nè. Anh. Rồi nè. Bình tĩnh. Dùng thân thủ nè. Từ từ em ơi. Từ từ. Anh phải dĩnh lên, em mà chung lên sao? Có gì đâu. Nó giữ anh nè. Wow. Ủa sao có con giả trang đây vậy? Không có nha, không phải là lỗi của tôi. Bác ơi, em khỏe không? Chơi luôn, chấm luôn. Chơi luôn em, kệ đi em ơi. Ngồi xuống. Em là chiến thuật ngồi. Ok. Đó. Sao mà nó khoái chơi lên đầu trên cổ đàn anh là cái con cua này đó. Ủa sao nó lúc lắc vậy? Ê anh né gần cái. Chỗ này không có đủ chỗ để ném. Chỗ để ném. Hồn hơn chờ Cà Mau luôn. Em ơi. Ơi. Trời ơi. Em ơi. Cái bờ lưng anh bự quá, bước qua không vừa. Em ơi. Anh ơi. Em ơi. Trời ơi. Em ơi. Em ơi. Lên đây diễn nè, lên đây là mới diễn được. Diễn gì chỗ này nữa? Vậy à? Rồi sau lên. Đi qua bên đây đi Tú. Cái con này thiệt luôn á. Đi qua đây nè. Bởi biết nấu lẩu rồi. Con này vô dụng ghê. Cái dai. Trời ơi, cái dai nữa. Cái vai nữa. Đã là cua mà đặt hở vai nữa. Em xuống dưới em đội lên. Mai mốt ba yếu quá ba nghĩ mà lội khỏi dàn cáp đi bớt phiền phải lại. Bây giờ sao lên nè. Ủa hồi nãy chê không cho chơi kiểu này mà. Cuối cùng cũng phải chơi thôi. Trời ơi. Nhịp nhàng đồ vô. Thì cũng ném một lần giống động. Qua đây. Bớt đội lại. Tới anh đó. Đi luôn. Ủa đừng. Hay á. Cảm giác trơn tru nha. Em ơi, bớt nhúng lại. Đau phán mặt. Bớt nhúng lại. Em bị sảng lên như vậy. Thấy không? Anh thấy cái lưng anh bự không? Cái bước qua là cắn liền luôn á. Ai anh dở cái càng tôi lên. Trời ơi. Rồi khúc này dễ rồi. Giống chiều nãy anh nhớ không? Không dễ. Em buông đây em im lặng. Nè. Nó là đơn giản đúng không? Đó, nó quay qua. Đúng rồi. Ok chưa? Quay qua. Đó, nó quay qua. Ok chưa? Sao anh xách cái em lên? Rồi qua luôn. Ê lặt dễ nha anh em mình làm chiêu được á. Đúng rồi. Đó. Dán ghê đó. Có nhanh nhẹn chứ có cái gì đâu mà. Rồi, cái gì? Con nô tỳ này. Ta đã học ngu rồi. Rồi, thế em. Anh đổ người vào chú chút xíu. Đây. Đó. Yoga đó. Đó, đúng rồi. Đó. Ê, trơn nha. Rồi ba cái quỷ này ở dưới quê nè. Đó nè, nhẹ nhàng nè. Sao trơn vậy? Đó, nhẹ nhàng. Ủa, đứng gì mà lấn chiếm lòng đầy đường vậy? Không được, đi đường sau đi. Được. Nè, đen lên chưa? Nhẹ thôi. Nè, im lặng, thả trôi thôi. Nè, im lặng, thả trôi thôi. Thả trôi à? Thấy không? Nhẹ nhàng thấy không? Hay quá vậy trời. Đơn giản thôi. Chúng tôi có một cua lực sĩ. Đúng rồi. Rồi sao? Vậy anh muốn đi lọt khe hay là anh qua đầu tôi? Em chuyển phát nhanh cho anh đi. Ok. Là bứng ép đúng không? Nổi không? Thấy không? Qua nào 1, 2, 3 tà 4, 2, 3 tà 4. Ok chưa? Rồi. Sao nè, nhẹ nhàng thôi. Im lặng nè.
Nè, nhẹ nhàng thôi. Thả cái đầu ra. Em ơi, em ơi, em ơi. Anh ơi. Em ơi, em ơi, em ơi. Anh ơi. Anh. Ok, ổn, ổn, ổn em ơi. Ok, rồi vậy nè. Rồi. Rồi đi về. Về. Chiều nay em đưa con cá về cho má nấu canh chùa. Ôi con cua. Đừng la lớn nó chùi xuống hạt. La lớn nó chùi xuống hạt. Ôi kìa con cua. Đừng la lớn nó chùi xuống hạt. Ê kìa con cua. Ủa? Lên. Lên liền, lên liền. Cố lên. Từ từ. Rồi. Được. Lẹ lắm ơi. Nhanh lên. Sai vị trí rồi kìa. Sai vị trí, sai. Sai chứ, giờ về đây. Anh về đây. Anh về đây. Mới cu lên mà. Sao không lên được? Lâm ơi. Yếu á, ở nhà nghỉ cho rồi. Để em lớp kẻ nó lên. Nãy giờ anh té 4 lần rồi đó. Ủa sao cái thế kỳ vậy? Đội cái đầu tấm giả lên. Đội sớ lên anh ơi. Gắn đi, cậu xíu nữa về tới nơi rồi. Ủa con gì vậy? Cua ngâm tương hay gì? Tương. 2, 3. Chiều nay em đi câu cá về cho má nấu canh chua. Chiều nay em đi câu cá về cho má nấu canh chua. Ôi kìa con cua. Đừng la lớn nó chui xuống hạt. Sao? Hai đội có kết quả như sau. Một đội là 9 phút 59 giây và một đội là 11 phút 18 giây. Rồi, đội Vậy đội nào là đội thắng nè? Đội nào nhiều tiếng cười hơn là đội đó thắng. Đội thắng là đội học vấn. Ủa? Trời ơi chết tôi rồi. Quá đơn giản. Thua rồi. Tuy là đội của tụi em thua nhưng mà tụi em chơi vì cộng đồng. Đúng. Vì khán giả. Đúng. Mang đến giải trí và giá trị tiếng cười. Đúng, tiếng cười đó nè, đó cười nè. Đó cười nè. Đó cười nè. Yeah. Và đây là chương trình 2 ngày 1 đêm tự do tự lo. Yeah. Trời ơi, nãy giờ làm chung với em mà không biết em tên gì. Em tên Thấm. Anh tên Lúi. Ôi hai đứa mày ghép lại là Thấm Lúi là. Có cách nào để cho chúng mình thơm hơn không anh? Wow, thấy rồi kìa. Dâu rồi. Rồi dưỡng 3 trong 1. Wow. Wow. Gọi cái đầu chua lẹ. Gọi cái đầu cho sạc. Gọi cái đầu cay xè. Wow. Wow. Tự nhiên tắm X-Men xong người em như là một con người khác vậy anh. Wow. Thơm quá. Đúng là X-Men. Nhanh, sạch, thơm. Chỉ cần một lần bơm, sạch từ trên xuống dưới. Dầu gội X-Men, ông tắm bà khen. Khen thơm. Nay đã có thêm Nam Ngư ớt gừng Kỳ Sơn và Nam Ngư me tươi Nam Bộ mới. Chiên xu sạch với tôm thơm cay bùng vị. I can feel I'm blowing up, and you can't take your eyes off me. I want you to watch my body. I'm shining from my head to feet. I'm living life, I can't deny I'm feeling me. I can't deny I'm feeling me. I'm living life, I can't deny I'm feeling me. Trời ơi, quá trời. Quá trời. Trời ơi. Ôi ngon quá vậy. Ngon quá ha. Ôi ngon quá ha.
Ủa anh lộn chỗ rồi. Đây đâu Có, ở đây có. Cái bàn Tự trọng lại. Bên kia. Nếu tự trọng tôi đã không tham gia chương trình này. Sao mà mình cứ ngồi nghe cái dãy mà không có gì hết trơn vậy? Mình có tiếng cừ em à. Tiếng cừ không? Tiếng cừ. Cừ chắc không? Cừ cắt. Ghê cừ được rồi. Cái khúc mà làm cừ mình đâu có nghĩ đến khúc này đâu. Thôi kệ. Wow. Trời ơi lẩu. Bây giờ tôi đố Kiều Tướng nói đúng cái tên tôi tặng con liền. Chèm chép. Chèm chép. Con dừa cua, ốc dừa cua. Ốc dừa cua. Cùng nói con gì anh không biết. Ốc ở trên chỗ anh bán gọi là ốc móng tay đực. Tay chúa cũng được. Dạ. Anh em thử coi. Cái gì? Thử đi, anh Tuấn dân biển mà để anh thử đi. Được không? Ngon anh Tuấn. Thử miếng Tuấn ơi. Sao? Thiếu cay. Thử miếng được không? Lấy cái đũa quậy lên Tuấn ơi. Cái này là phải được ăn nè. Cái này là phải được ăn nè. Trời ơi, nói gì nữa. Vừa phải thôi. Rồi, ok. The. Ui, đó rồi. Quá trời. Mình đổ tôi ngước trên xu cho mình ăn cho đỡ đố được không? Rồi tao thấy ngon quá. Bật vô đi anh. Ok ra đi. Em phụ. Nè, công của anh đó. Cà chua. Nữa. Một ăn mấy món kia đi. Tại thấy đó ngon quá. Nó ngon Hiếu, là giao lưu giùm anh miếng ốc là xào rau muống Hiếu ơi. Trời ơi, nó còn sống nè. Nó nhảy dụa kìa. Đâu bên đây mới sống nè. Ê, trời ơi nó nhảy quá. Mắc cười quá trời. Mắc cười quá trời. Thôi kệ. Mình có đồ ăn. Thấy ta khen dạo này duyên dáng nó làm tới. Em mời nha. Trời ơi. Ngon à. Ôi ôi nó thơm. Ôi. Nè, Nói đúng không? nói thưởng cho chú Sáu nãy chú Sáu nêm ngon quá. Rồi. Sao? Ồ, nó có bị khói nha. Nói không? Ngon nha. Trời ơi. Sao vậy anh? Trời ơi. Sao vậy anh? ngon quá. Ngon xỉu luôn á. Chịu luôn hả? Bây giờ nè, Hiếu ăn cái món Cái này đi. vị ra sao Hiếu ăn em? con này đi, ăn đi. Thả đi. Vớt ra. Ê, Ngon không? đi về chỗ đi. Ê, Ngon không? đi về chỗ đi. Không, đang qua đây hỏi giao lưu thôi. Ngon không? Ngon, em ăn một con rồi nè, em ăn một cái vỏ rồi. Vậy hả? Cho xin 2 vỏ. Trời ơi. Lấy Đã vỏ đói gì vậy? còn về còn làm trang sức chi. Không phải đâu, liếm được chút xíu nào, đây biết mấy hiểu không? Đây. Trời ơi, khổ chưa? Hiếu ăn ốc bắt ông đổ vỏ. Đúng rồi, thôi kệ đi. Nếu mà bắt tôi đồ vỏ tôi không chịu nữa. Không có ở một nơi nào mà cá thọ lòi to bằng Cà Mau. Nhìn nó như ăn là ăn cá trê vậy. Ăn thử đi. Chắc lắm. Sao cái răng nó dữ thần vậy ta? Mình không làm răng cho nó hả? Là chồng hiếm lem hả? Không, ý là mình làm cá mình phải cắt cái răng nó ra nhìn cho đỡ sợ đúng không? Ý là làm của con cá nào mà mình ăn nó mà nó cười mình không cười, nó đang ác thì nó cười. Trời ơi, sao giống hàm răng của anh dữ vậy anh Lâm? Chuẩn không? Giống á, y chang luôn. Vậy thôi đừng ăn cá, ăn anh đi. Cho miếng sốt được không? Miếng lèo được không? Anh ơi cho em miếng nước lèo đi. Hồi nãy là đúng là nhờ chú Sáu nha. Khẩu vị tốt nha. Nêm miếng vô mà cái tương sa tế nó thơm ha, nó thơm á. Anh đem sa tế tôm mà nêm ngon, tụi em xin phép được tặng anh một con tôm. Trời ơi. Trời ơi. Ngon quá vậy? Ngon quá. Ê, bây giờ mình có nước rồi, mình không có cái, bỏ khăn giấy vô. Lần đầu tiên
Miếng khăn giày có trong cài lâu. Cái lâu. Cái gì cái lâu? Cái lẩu à. Ngược leo. Hai ba. Lần đầu tiên miếng khăn giày có trong được leo. Lần đầu Cho tiên tụi em chơi game để mà miếng quăng ra rớt văng tùm lum. Miếng quăng ra rớt văng tùm lum. cho tụi em ăn chơi game để ăn dứ. Bây giờ đội đất mũi các bạn có 4 người đúng không? Dạ. Nếu như các bạn đồng ý chơi game hết thì có 2 người trong số đó có khả năng được ăn. 2 người không? Gia đình mình tương tàn hả? Cũng được, không sao đâu. Chơi chị ơi, chơi Chơi đi, chơi đi. Chơi đi. Rồi, xin mời đem cái chiếu ra đi ạ. Chiếu luôn. Bây giờ tôi mời các bạn chia ra 2 cặp đấu. Chúng ta sẽ chơi là đấu trán với nhau. Có 2 cái vạch mất ở đây đúng không? Mình sẽ quỳ gối, dùng cái đầu này đẩy cái đầu kia. Cái đầu kia mà qua khỏi cái vạch mất là thua. Dùng cái đầu này đậu đẩy cái đầu kia. Dùng cái đầu này đậu đẩy cái đầu kia. Đầu cái đầu trên trán. Cái đầu này ok. Ok. Rồi, em với Lâm chơi. Rồi, xin mời 2 bạn ra. Ok, chơi hết mình nha. Chơi hết mình. Chơi. Đấu đến chiều nha. Dằn xuống nước luôn. Lễ hội đấu bò. Chuẩn bị nha. 1 2 3 chơi. Cổ lên. Cổ lên. Đẩy đi. Trời ơi. Sao mà cúi lại nhau vậy? Đẩy đi. Nóng ben rồi, nóng ben rồi. Này giống như vọng đầu á chứ đâu có đóng đầu đâu. Đẩy về phía trước đi. Đại cụ. Đúng rồi. Khoan dừng lại, phạm luật. Trời ơi, quá trời rồi. Anh ăn gian hả? Sao vậy? Tôi bị liêu. Cái gì vậy? Sao mà anh cứ vậy á? Sao anh chơi mà? Ban đầu hả? Anh nói hả? Ê Lâm là cô cúi đầu xuống cho mắc cười. Tôi diễn cúi đầu xuống anh ẹt đầu tôi luôn. Em không biết đâu, miếng hề vậy là vừa đủ rồi. Cái miếng hợi gì mà cúi đầu vậy? Làm lợi. Lưu ý, anh ủi đúng vô vị trí cần ủi nha. Chuẩn bị nha. 1 2 3. Đổ lên. Anh sợ anh cứ vậy hoài Cố lên. Anh cứ nắm tay tôi hoài đi. Đổ lên. Rồi. Anh sợ anh cứ vậy hoài anh Tuấn. Anh cứ nắm tay tôi hoài đi. Đổ lên. Rồi. Giả tràng. Bây giờ phải sao? Tùng ra. Anh Tuấn là anh chơi cái kiểu liều mạng á. Trời ơi, anh rước đèn phá cổ luôn. Lâm thua. Vì miếng ăn mà từ con người biến thành con bò. 3 2 1 bắt đầu. Cố lên. Trời ơi, làm sao chịu nổi tôi. Ngày xưa có 2 chú dê đi qua cầu. Dê trắng và dê đen. Không chú nào nhường nhịn chú nào cả. Thay vì yêu thương đoàn kết, nhưng chú dê trắng bắt đầu. Nhưng chú dê trắng bắt đầu. Chưa xong đâu chị. Chưa hết câu chuyện. Chú dê trắng té ráng kéo xíu đi cho vừa. Làm lại đi. Rồi. Chạy tiếp. Có chú dê trắng đi lang thang bước qua cây cầu. Sao vậy? Cầu này của tôi. Cầu này của tôi. Sao dê mà khoái thoại ha. Ở đây ta đang dẫn chuyện mà sao dê mà khoái thoại quá. Bé nó bên đây người ta diễn xuất cho. Đầu cầu bên kia có một chú dê đen. Thoại rằng tại sao mày qua lãnh thổ của tao? Bè. Bè.
Cuối cùng hai chú dê hẹn nhau tỉ thí ở giữa chân cầu. Đúng. Đầu cầu bên đây thi đấu với đầu cầu bên kia. Ai thắng sẽ được nhào vô ăn cái lẩu của mẹ nấu. Lẩu dê nha. Lẩu dê. Dê trắng và dê đen không giường định nhau. Lẩu dê. Lao quá. Dê đang lẩu dê. 3, 2, 1. Be be. Dê đen thoại rằng hai chú dê là báo thủ. Hai chú dê là báo thủ. Kiểm tra giấy tờ. Giấy tờ dê đâu? Tôi mời chú dê này thổi vô đây. Thổi vào. Nồng độ dê chứ. Ok, nồng độ dê. Đây là nồng độ là đượm vị cay và bùng vị ngon. Đây là nồng độ là đượm vị cay và bùng vị ngon. Ok đó. Thua rồi. Tối quá cho ăn miếng. Thôi hả? 50. Ủa? Buffet phải mua vé chứ. Được 50. Ừ. Tôi sẽ gửi bà gửi tôi sẽ gửi hôm sau. Ok. Rồi, cảm ơn. Rồi, cái ốc lông tanh nó còn lực cực sực quá ha. Nó giòn à. Chắc cái thịt gà luôn á. Gà đi. Thịt gà. Cái diện như thịt gà quá. Ổn Cái đó. diện cũng giống thịt gà hết á. Sao tự nhiên cảm giác con ốc này nó lạc quá. Có nước mắm có kìa. tới 3 loại nước chấm ở trên đây. Có tới 3 loại nước chấm ở trên đây thì mình nên chọn loại nước nào hả? Nước mắm đi. Là cái này. Ồ. Xin giới thiệu mọi người, đây là nước mắm Chinsu cá cơm biển Đông. Wow, đi rau. Đúng rồi, bán tại thị trường Việt Nam và cả Nhật Bản luôn. Wow. Chất lượng uy tín. 3 chén bột chét. Wow. Đượm vị. Ồ, có cái chén chấm hải sản vậy. Rồi. Thiên nhiên mà. Thiên nhiên quá ha. Hay ghê. Một giọt là 1.300 con cá cơm đó. Rồi. Trời ơi, cái mùi nước mắm nó thơm dễ Thơm hả? Ăn thử coi. Thấy chưa? Sao, cảm giác sao? Trời ơi, nghe giống như là nước mắm mà vừa Việt Nam mà vừa Nhật nữa. Ngon quá rồi. Nói tiếng Nhật coi. Ở bên này hiểm không được đâu. Hay thiệt. Nghĩa là gì? Nghĩa là gì? Nước mắm gì mà ngon quá trời ngon. Nước mắm mà ngon trời đất. Đâu chấm cho tôi thử miếng coi. Song hành nha. Nhìn ra cái nét Nhật Bản liền luôn á. Ôi, Nói bán gì nè. Ngon. Ngon. Không có bán thị trường Việt mà nói tiếng Việt thôi chứ. Người Nhật người Việt thôi. Đó, nãy giờ ăn con cua. Đó ngồi đó ngồi trây hoài á. Đang chậm mà cái mỏ còn vậy nữa thì chậm gấp đôi. Trời ơi. Trời ơi. Sao giống mình thắng vậy ta? Đây nhìn miệng. Ăn bún nữa không? Trong Bên thua có thử thách gì không nè? Đổi thôi hả? Nói chung ở miền nào cũng có cái hay và cũng sẽ phù hợp với một Khẩu vị. số người. Đúng rồi. Khẩu vị. Tại vì Quy cũng là người không thích một vài loại mắm. Ví dụ như mắm tôm. Không, đúng không, một loại mắm nào ăn được thôi, còn tất cả mọi loại mắm này em múc hết á. Mắm ruột ăn được không? Chưa biết ăn món giờ. Mắm sò ăn được không? Sò chưa biết luôn. Nhiều loại mắm quá. Phát thích nhất là ăn món gì Phát? Em mà thích là tính thưa các loại mắm. Thiệt. Anh Rít biết không? Miền nào cũng vậy. Có đợt anh Rít hay gửi cho em mắm cà ở quê ảnh á. Mà thấy ăn nhiều quá không gửi lại cái gì á nên em cũng bớt gửi lại. Chiều hả? Đường một chiều hả? Đúng rồi, đường một chiều. Kiên Giang này có một loại mắm rất là ngon, Hà Tiên. Dạ. Mắm cà xỉu á. Ngon. Ngon, mắm nó ngon. Ồ, anh biết hết màu là mắm luôn ha. Còn sao người ta gọi là mắm vố mà. Ở câu đó người ta gọi vậy. Hồi xưa ở dưới quê hay gọi mắm vố là mấy cái báo á, tên địa phương á mà. Lại đó có tên địa phương nhắc lên Lâm có cái từ gì mà xưa hay nói đó. Giang Cu Lư. Có gia đình Lâm xài chứ ai xài. Có dưới quê em. Mà cái ý nghĩa đó là cái gì? Là dùng hết sức ở Giang Cu Lư nè. Giang Cu Lư.
Văn cũng lường. Đúng không? Chứ mà cái câu tào lao sao em nhớ tới giờ em cứ nói hoài. Anh ở Long Thành luôn nè mà. Lúc còn nhỏ anh nghe ai nói tào lao chứ bây giờ. Lại á. Rồi ha, rồi cao thêm bài nhạc Giang Cu Lừ, rồi cao thêm bài nhạc Giang Cu Lừ. Sao Giang Cu Lừ quá. Sao Giang Cu Lừ quá. Đúng là Giang Cu Lừ. X-Men Clean and Fresh nay có thêm tắm gội 3 trong 1 sạch dầu mới. Chơi chơi game màu sắc quá. Một cái mền gì già dữ vậy? Hay là chỗ ngủ mình không biết. Cho coi có cái chuông là tối là bị trúng gió là bấm chuông cái là người cứu. Ở đây chúng ta sẽ có một trò chơi để giành được chỗ ngủ tốt cho tối nay. Trò chơi có tên là vòng xoáy mền bông. Vòng xoáy mền bông. Luật chơi như sau. Mỗi thành viên trong đội sẽ bắt cặp với thành viên của đội kia. Cả hai sẽ cùng quấn mền, cuốn cả tay và chân. Sau đó di chuyển lăn tròn về phía vạch đích. Trên đường di chuyển sẽ có 3 chiếc chuông. Thành viên đội nào nhấn được nhiều chuông hơn thì sẽ thắng lượt đấu đó. Có tất cả 4 lượt. Bây giờ mời các bạn bắt cặp thi đấu. Dạ Hiếu lắm thì nó cũng đang cần em cho nên em chọn Hiếu và Lâm. Quan trọng là Hiếu chịu hay không đã. Hiếu chịu Hiếu. Lúc đầu em định không chịu rồi. Nhưng vì Hiếu lắm. Vì Hiếu lắm. Ủa, mặc đồ giống nhau quá vậy? Trời ơi, nói gì nữa. Một cặp mà anh. Nhường nhịn nhau nha. Ủa, chụp hình cưới hả? Đi cùng. Cho khách mời chọn trước. Lập kìa. Anh Giang đó. Giang đi. Là vừa sức nhất rồi. Anh Giang là vừa sức em nhất. Ông lăn qua cái lòi phèo em đó. Ai cũng giật nó chết. Ai cũng giật chết á. Thôi em chọn cái chết như thế nào thôi đúng không? Ban đầu là khách mời Lập em mừng dễ sợ. Trời ơi nay Hề là có đứa gánh phụ mà mừng dễ sợ. Mà rốt cuộc từ sáng tới giờ Game thể lực không? Thể lực. Mà nó nói chuyện cũng qua quá. Nói chuyện không tròn dành rõ chữ. Cuối cùng miếng Hề cũng không ăn mà giờ thể lực cũng không ăn. Ôi. Mà ăn lẩu dặn quá trời. Trong ra đây là có anh Giang, anh chơi nhường khách mời nhất. Là nhẹ nhất. Mày chơi Giang đi. Ok. Còn Pha Phát. Em hả? Chọn ai? Bên kia. Cha con tôi nè. Anh Viết hay là anh Tuấn anh? Viết thì yếu lắm. Em chơi hết mình với Phát đó. Đi chơi hết mình không được. Chơi không? Chứ ai chơi nửa mình? Nửa mình chơi sao? Vậy thì còn hai người còn lại là em với Quy. Sao? Ok. Rồi chuẩn bị chưa? Sẵn sàng. 3, 2, 1. Đập mặt Sao đấm mặt luôn vậy? Sao đấm mặt luôn vậy? anh nói vô đập mặt rồi. Đưa cái đầu ra. Anh làm chứ. Anh làm chứ mặt bạo ghê quá. Anh làm Phải làm chứ nhất quá. Lập làm thì đúng bài bản hơn. Xin vĩnh biệt hai cụ. Cái tay này. Hồi còn sinh thời anh thích livestream. Rồi đấy, 2, 3, vô. Hiếu, chuông. Hiếu ơi, cẩn thận. Hay quá Hiếu ơi. Tiếp qua. Tiếp luôn. Trời sao mà yếu vậy anh Lâm ơi. Xíu nữa. Gần được rồi. Trời ơi ông Lâm kìa.
Ủa sao đi luôn vậy lắm. Hiếu mạnh ghê ta. Hiếu mạnh lắm. Hiếu mạnh ha. Lo hết sức bền. Ê coi. Ra đi. Lúc này thì bạn mạnh mạnh đó. Nãy thì yếu đuối. Em nhiêu ký? Em có 53 kg thôi. Trời ơi bay ơi bay. Bay ơi. Trời, rồi xong gãy rồi. Sao bắt lé luôn vậy? Chuẩn bị 1, 2, 3 đi. Rồi gọi cuốn. Lập đâu rồi? Lập ơi. Ủa một người hả? Chơi một người hả? Lập ơi. Đúng rồi em ơi. Trời ơi. Ủa. Đúng rồi. Vô luôn. Ngay. Lập luôn. Không chọc lét nha. Anh Giang ơi. Ủa anh mẹ già sao yếu như vậy? Trời ơi. Sao dễ dàng vậy? Lập ơi. Kết liễu luôn. Kết liễu Lập ơi. Lựa ra. Cái lưỡi 2m9 của em đâu? Cái lưỡi 2m9 của em đâu? Cái lưỡi đâu? Hai. Mẹ già yếu quá. Chị nhớ Phương nè. Chị nhớ Phương nè. Trời ơi. Rồi nhà đít nha. Khi mà gần thua em kêu cái dài. Ôi. Ôi. Giỏi quá rồi. Cố lên Phát ơi. Cố lên. Cố lên Phát, còn cái nữa thôi. Đúng rồi. Đúng rồi. Ôi, chết. Đúng rồi đó. Đến ơi. Hai bác ơi. Đến ơi. Hay quá vậy. Hay quá vậy. Nãy giờ tao khen mày quá trời. Trời ơi, chơi tập tạ. Tập tạ. Yếu nhớt không? Trời ơi còn một mình anh thôi đó. Một người thì không có tuổi, người thì chuyên cho cố vô. Coi tôi nè, nhìn như cardio tay như thế nào. Độ chì cho ba nha con ơi. Mời anh. Sáng vô. Nhau. Sáng luôn rồi anh. Sáng nữa. Bên nhau vì hạnh phúc. Cái gì? Anh sao vậy? Anh chơi em. No. Này đây. Ok nha. Trời ơi. Quy ơi, đúng rồi. Đúng rồi anh Tuấn ơi, đúng rồi. Anh chỉ cần lắc qua thôi anh Tuấn. Rồi. Bằng lại nè, đúng rồi. Quyết liệt. Cái nữa là ăn anh Tuấn. Đúng rồi. Anh Quy. Vậy mà để 2 điều. Rồi bây giờ là què rồi ha, chúng ta sẽ chơi lượt thứ 5. Một đại diện thôi. Nếu mà anh muốn ngủ sướng đêm nay thì hãy chọn em. Anh muốn trả thù không?
Thoại nói thật ra là Hiếu tuổi trẻ, tay cao, khỏe mạnh, có thể chơi double được không? Chơi ba. Được không? Hãy chơi ba tụi tôi đi. Được không? Ông ấy giờ chơi cuốn 6 người luôn. Cuốn 6 người. 6 người đi. Cuốn 6 người. Vô. Ok. Xen kẽ người ta ăn. Bỏ một miếng ra. Rồi. Con vợ. Vô. Rồi, tiếp. Trời ơi. Có 2 cục thôi. Có 2 cục thôi. Có 2 cục. Ủa má sao trời ơi. Trời ơi. Trời ơi. Trời ơi. Dũng quá. Để tao tự gỡ. Rồi tự gỡ đi. Bé đem hồn luôn. Nó rồi xin là trời ơi. Gắn lên. Gắn đi. Gắn đi. Gắn. Gắn đi. Gắn đi. Trời ơi chị ơi, mới đẻ đừng có đi đứng. Nằm im đi chị. Con tôi đâu? Con tôi đâu? Trời. Trời. Wow. Ồ, tham quan. Một phòng 2 người. 2 người. Trời ơi. Bên nữa. Trời ơi, ê hề. Trời ơi. Ê hề nóng nha. Rồi, nóng nảy nha. Trời ơi, em nóng không? Nóng không? Bí trong đây bí trong đó bí thôi. Ở đây thoáng mà. Vừa ngủ là vừa coi như là thả trôi luôn. Thả trôi luôn. Bỏ vé ra ngoài đây nha trước khi vô nhà nha. Ê này giống chơi cánh nhạc trầu. Không giống cái sân khấu à. Không ơi mở tuồng nào hát đi. Điệp được không? Rồi chơi luôn. Chơi nha. Chơi luôn. Nếu buồn người ta đây ngủ chơi. Không em vui. Không em vui. Ok. Con xin phép đặt ở giữa em Jenny của con nha. Ghê. Hôm nay đâu thua đâu mẹ, nó được ngủ ngon nè. Nó xui từ cái trận Phú Yên rồi. Đó là do qua tay của ba đổi giận rồi đó. Hả? Ngoại gì sân khấu Tiểu phẩm hoài hả? vậy đó. Em ngủ với Hiếu thứ hai hả? Em muốn chọn kép nào? Kép già. Em chọn anh hay là Hiếu thứ hai? Đi thôi. Chết, ngủ khu này ồn lắm đó. Chấp nhận hả? Chạy cái miếng lót ra đã. Đó. Làm đi mấy đứa. Lấy ra đi. Năng động lên. 2 cái chập vô đúng không? Rồi 2 cái chập vô luôn. Để anh ấy này cho. Cha cứ đứng đó. Đúng rồi. Cha cứ đứng đó cho con. Đúng rồi, 2 nô tỳ này làm đi. Thua là tại 2 người đó. Bụi nha. phải không? Thôi chạy đi. Đó. Hay quá. Vậy thì anh sẽ cho bé Jenny của anh ngủ ở đây. Ngủ kế anh. Chú ơi, bung xuống em ơi. Bung chứ, ủa chết mình xin người luôn em. Đó. Trời ơi. Quá đã, tém mùng vô em. Khu nhà em ngủ mà, giờ ngủ mùng giờ chiếu. Hồi nhỏ em có ngủ thôi chứ lớn lên em đâu ngủ đâu.
Đúng rồi. Ở đây có quạt nè. Được cái quạt không chạy luôn. Tấm điện đâu chạy. Ok. Trời ơi em ơi. Rồi thôi ngủ thôi. Ôi trời ơi. Phê quá. Ngoài kia đang tập tuồng. Bắp ơi. Hey. Đã hả? Bắp ơi bắp. Trời ơi. Bướu ơi. Em nghe. Ai vậy? Ai gọi em? Anh nè. Ủa sao vậy? Nói cái hội chợ ngoài kia tắt đèn đi ngủ được không? Để em gọi nha, em gọi xuống. Phạt 300 hả? Bác hội chợ nghỉ ngơi đi. Đúng rồi. Tôi mà. Tôi mà. Cái gì vậy? Chị Sáu. Anh Giang làm gì? Anh Giang làm gì em? Sao em? Em nói đi, tụi anh làm chủ cho em. Ngủ đúng không? Anh không làm gì hết em mới chán. Trời ơi. Muốn qua đi ngủ không? Ngủ Đây nè, không? còn cái hầm dưới đây nè. Đúng rồi, chui xuống hầm. Thôi, dù gì đó cũng là số phận đẩy đưa rồi. Thôi. Em chúc cả nhà thua cuộc mình ngủ ngon nha. Em. Dạ. Đã bao lâu rồi em không đi bar? Tối nay em sẽ đi bar. Ảnh ngái như tiếng nhạc sập sình sập sình. Ảnh ngái như tiếng nhạc sập sình sập sình. Bukila bum mơ bum mơ bum. Ngái dữ lắm hả? Ngái dữ nha, ngái 3 đời nha. 3 Tỉnh đời về luôn. Bộ gái sao mà vậy? Trời anh khó ngủ quá. Nói gì nữa, ồn quá đóng cửa lại thôi. Chúc mừng ngủ ngon, bye bye. Ngủ ngon nha Jenny. Mình lúc mà mình chạy xe từ đây ngoài kia vô á, mình thấy có mấy cái kênh gì nè, hai bên là cây không? Đúng rồi. Hồi xưa ông ngoại em á là tối ban đêm đi canh vườn cho người ta. Đó, mà cứ hễ đi Mà ngang vườn con trái đường hay là đó, vườn cây gì? vườn trồng cây me. À. Vườn trồng cây khác nhưng mà riêng cái chỗ đó chỉ có một cây me to lắm. Thì mỗi lần bơi ngang cái chỗ đó ban đêm đi canh vườn nó sợ ăn trộm á, là luôn bị trội me xuống. Mà cái tối nào cũng bị trội xuống như vậy mà không bao giờ bắt được ăn trộm. Thì á, ông ngoại em mới coi người ta nói rằng là nó thật ra đó không phải là ăn trộm đâu, mà là ma cây nó trội á, mới bắt đầu mới quyết định là đi coi thôi chặt cây me nó đi để cho cái cây me đó không cho ăn trộm cho nó để hái nữa. Thì chặt cái cây me thì trong cây me chảy máu, nguyên cây me máu không, Là máu me. Sợ quá. Me có máu là máu me. Máu me. Hay quá, uống đi. Ủa? Anh Sáu. Chồng rộng anh đâu rồi? Anh ngủ rồi tôi mới lén ra đi. Vô đây. Anh ngái chưa? Anh ngái rồi. Đó. Tôi có bỏ cái viên thuốc mê. Đây, Hà Nội đi. Tém cái bùng ra để ta làm cho nó dễ không? Thì hồi nãy mà cực đó. vậy. Tém cái mùng lên. Không, tí nữa mình vô ấy lại kiểu kia. Tém mùng lại. Ok rồi. Rồi nha. Ok. Rồi xe mình đi đâu ha? Bây giờ chúng tôi đi từ Cà Mau. Đi từ Cà Mau. Đúng. Đi chú đi đâu? Tôi đi lên thành phố Long Xuyên tỉnh An Giang. Còn chú? Tôi về Ba Rịa. Bà Rịa Ba Ngai. Ba Rịa. Ông anh vô tính. Ông anh răng miếng cái tôi cười đẻ luôn á. Ủa? Chết rồi, chồng vậy rồi. Sao chồng vậy rồi? Chồng chị kiếm mà đi vô đi. Chồng chị La đó. Nè cái dây rúng con chị. Ê, nó chứ tối khỏi ăn mùng được không? Nó nóng rồi. Kệ không sao đâu. Rồi nó thiêu anh chết luôn á. Thì đâu chích rồi tính tiếp. Ở đây trời thoáng mà. Mình vô mình đâu. cướp mấy quạt. Em có quạt nè. Đây. Mọi người vô quạt ngủ đi. Vô. Đây có quạt Để đây. cho anh em về ngủ đi. Không? Đây qua kia ngủ đi. Nói nóng là đưa cái này lên. Ok. Đó. Mời ngủ đi. Chị nào nó bị ấy rồi, ấy xuống. Nó bị ấy rồi ấy xuống. Thôi cứ ấy đi rồi chừng nào bị ấy rồi ấy. Ok. Trời ơi ngủ mà cảnh vật hữu tình quá nè, lấp lánh thấy không? Đây là chuyến xe giường nằm để Chuyến xe giường nằm. Chuyến xe giường nằm. Ủa? Thời gian giường nằm sao tài xế cũng nằm vậy? Tài xế phải ngồi chứ. Chỉ có khách hàng mới nằm thôi. Ngôi sao ngủ ha. Một ngôi anh. Một ngôi đúng ngôi à. Đâu? Không thấy gì đâu. Anh dễ ngủ á, nằm cái ngủ liền rồi kìa. Vậy là ngôi sao đó. Trời ơi, chính là Kiều bên tôi. Ngủ đi mai đi học kìa mấy đứa. Ngủ đi. Goodbye. Chúc mọi người ngủ ngon. Đây là chương trình
2 ngày 1 đêm tự do tự lo. Leo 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 leo. Là ngày buồn hay vui, ngày nắng nôi hay mưa rông, có sao đâu anh em mình còn có nhau. Mặc kệ màn đêm đến khi khó khăn hay huy hoàng, bốn phương trời đâu chẳng có chỗ cho anh em mình. Vui lên thôi anh em ta cùng rong chơi, nơi trên đi muôn nơi khắp trời không người. Từ vùng núi đất đá đến miền khơi bao la, ra đôi tay ta bay đến miền xa vời. Và vào sóng với gió cứ cuốn đi, cuộc đời này đẹp lắm ta hãy cứ sống đi. Cùng nhìn về phía trước là một bầu trời đầy mơ ước, là tình yêu dành cho đất nước ta mang trong hành trình. Là ngày buồn hay vui, ngày nắng nôi hay mưa rông, có sao đâu anh em mình còn có nhau. Mặc kệ màn đêm đến khi khó khăn hay huy hoàng, bốn phương trời đâu chẳng có chỗ cho anh em mình. Dù là ngày buồn hay vui, ngày nắng nôi hay mưa rông, có sao đâu anh em. Xin chào buổi sáng. Đêm qua các bạn ngủ có ngon không? Không có gì mà gọi là cản trở được em với lại anh Huy chìm vào giấc ngủ sâu. Mặc dù tụi em đóng đô ngay kế một cái hội chợ, nên là cũng rất là tò mò về những cái giấc ngủ của đội thua à. Thì ngủ du thuyền nó không phải sướng chứ, sướng như bị đầy. Tối nhức mình nhức mẩy, dường như có một cái thế lực đen tối nào dưới nước đã thò bàn tay lên và sờ khắp trong thân em, sờ khắp trong thân em. Anh đừng có thân trâu với trâu. Mà trộm vía sao là nghe nói Cà Mau là nhiều muỗi lắm, mà đợt này tối hôm qua ngủ là không có mùng luôn nha, nhưng mà không có con muỗi nào cắn hết trơn. Thật ra chúng ta đang quay ở Cần Giờ. Dạ bối cảnh thôi. Tỉnh chưa? Chưa hả? Rồi đôi. Rồi đôi. Mà tối qua như là chạy cưa là có giờ vô đây đúng không ta? Lâu lâu em nghe tiếng cưa gỗ á. Quá làm quá. Hay quá. Nếu mà ngủ ở ngoài thì em cũng có từng ngủ như Phát đây, cũng có tham gia phim thì ngủ ở ngoài thôi, nhưng mà cái cảm giác mà tham gia chương trình thực tế mà ngủ như vậy thì lần đầu tiên. Em xạo, em tham gia phim lần nào em ra ngoài, em bỏ nhà em đi. Sao? Là ý là hồi xưa là em bất bình với gia đình, cứ kể chuyện này hoài, ba má buồn mà cứ kể hoài. Em phải kể đi chứ. Em bỏ nhà em đi, em cầm cái xe đạp điện của em bỏ nhà em đi. Lúc đó là em nghe hoài cái bài của anh Ngô Xe đạp bơi, xe đạp bơi, Trái bờ yêu. Nhưng mà lúc đó là em vẫn còn ngủ khách sạn thôi chứ không thể nào mà ngủ ở ngoài trời vậy được. Do em bồng bột thôi, cái tuổi đó tuổi nổi loạn mà. Lúc đó em mấy tuổi? Lúc đó là em học lớp 9. Lớp 9 mà em bỏ nhà đi. Lúc đó là đang nhận bằng khen rồi. Bằng khen hả? Bằng khen bé ngoan. Bằng bé ngoan. Học sinh tiên tiến. Học sinh tiên tiến. Đúng rồi. Biết Sài Gòn đón Tết Rồng nhân bội lộc. Mát quá ha. Bộ rễ này hùng vĩ luôn, bự ghê. Cái nước hả ta? Đấy, cái này nó thả quá ha. Nó vậy nó mới giữ được đất với lại có hô hấp được em. Hiểu biết sao cây này nó mập không bao giờ mà ngơi nghĩ cái sự sinh sống của nó không? Sao vậy? Cái trái nó trên nó rụng xuống nó cắm thẳng đây là thành một cây mới luôn. Ồ. Ở bạc khía nè. Mà thật con bạc khía nó ngọt hơn thịt cua nha. Đẹp quá luôn á, nói thiệt Chấp luôn á, niệm. chứ không phải là nói giỡn nha. công nhận mình nhờ cái này mình mới đi nhiều cái nơi mà mình lạ lạ hiểu ha. Cha mẹ tự hào về mình lắm.
Wow, thích quá. Nhanh lên nào là con ơi. Ôi trời mẹ ơi. Kéo quần cao lên. Trời ơi, giờ này quần cao lên, hồi tí nữa tan nát cái quần luôn. Thôi đỡ được nhiêu hay bấy nhiêu anh ơi. Buổi sáng nay chúng ta sẽ trải nghiệm một hoạt động mà người dân nơi đây hay làm, đó là săn bắt hải sản. Yeah. Ở Cà Mau có một đặc trưng là có rất nhiều bãi bồi do thiên nhiên ban tặng. Bùng sinh này là do một lớp phù sa lắng động trộn với cát biển tạo thành bãi bồi. Và đây cũng là nơi có điều kiện thiên nhiên thích hợp cho các con nghêu, cá thòi lòi sinh sống. Hôm nay, các bạn sẽ trải nghiệm và thi đấu xem đội nào đánh bắt được thủy hải sản hiệu quả nhất. Mỗi đội sẽ cử ra 2 thành viên vào khu vực đánh bắt. 2 thành viên còn lại của mỗi đội có nhiệm vụ vận chuyển hải sản mà đồng đội bắt được bằng cách đi qua cầu lắc và bỏ vào giỏ của đội mình. Sau 10 phút, đội nào thu hoạch nhiều ký hơn sẽ chiến thắng. Đội chiến thắng trò chơi hỏi nhanh đáp nhanh hôm qua, các bạn sẽ có lợi thế được cộng thêm 100 gram mỗi loại. Ôi. À, vậy ai khỏe khỏe Vậy mới mà lên mình đó. chia nhiệm vụ nha. Vậy Đánh đây. bắt em đánh cái phần bắt là anh bắt. Thôi chương trình mình chơi đàng hoàng chứ không có mà đánh lộn giật lộn, chứ nó không bao giờ mà Bạo lực. bạo lực. Khi mà bị kẹp cổ thì câu thần chú là cái gì? Đâu hỏi Đúng cầm, rồi, hỏi cái cầm, hỏi cái cầm. Đụng tới đít thì sao? Đâu cái dây, Đụng tới Kiều Minh Tấn sao? Gãy tay. Rồi. Và bây giờ là thời gian bắt hải sản. 3, 2, 1. Bắt đầu. Bắt đi. Lẹ đi chị ơi. Bắt đi. Ai mà làm được nhiều thòi lòi được về thưởng cái yếm đào. Chạy ốp xuống. Ê, dạ. Wow. Quê, đứng lại con ơi. Hey. Ba cha. Ê trời ơi, ê, thôi lôi mày chạy. Gom lại. Đó. Đi có đem vào cho em đi. Lên đi. Lận con Anh vậy đứng thôi đây hả? Ủa sao đi vừa kỳ vậy? Ủa không có đi Đi không phải đằng xa chứ. Ai nói? Đi từ cái cầu chứ. Trời đất ơi. Đi từ cái cầu. Không có đi từ cây cầu gì hết. Đi phải đàng hoàng từ cây cầu đây chứ đi từ nổi cây cầu. Đi lại đi. Rồi nè, đi lại nè. Trời ơi. Đâu? Có hồi lòi rồi nè. Đây lòi đây. Đậu ở xong đậu ở cái đũa. Chị Tắm. Chị đây nè. Em đá chị rồi. Em. Lát về mẹ cho cái yếm đào. Dạ em chị Huyền. Lấy đi em. Trời ơi bà nội ơi. Hút cây mà tưởng cá thòi lòi. Anh Lâm. Người chị. Dại nắng dầm sương. Cái gì? Thả hồi lòi ra cho coi. Ủa Jennifer hả? Mang về luôn mà đưa Jennifer cho anh, chạy lẹ lên. Anh nhiều vậy? Không được. Anh nhiều quá. Lâm ơi. Phóng sinh hồi lòi đi. Trời ơi. Ai da. Lâm ơi. Lấy đi. Trời ơi. Sao ác với anh vậy? Gãy tay. Gãy tay. Hay quá. Nói gãy tay cái xong luôn. Ủa. Bắt ơi.
Phan ơi. Ăn hiếp trong đội tôi. Nhiều lắm á, mời chụp lại. Ủa? Trời ơi. Nè khúc này giành được nè, tại vì nó còn máu. Bỏ vô lỗ là không ok. Thôi chương trình mình chơi đàng hoàng, không có mà đánh lộn giật lộn, tôi không bao giờ mà thích cái bạo lực. Cái bạo lực. Bạo lực. Bạo lực. Trời ơi, trời ơi. Bạo lực. Bạo lực. Tôi có thể chết nhưng cá của tôi hay không? Em giấu cái này đây nha, tại vì sợ bị lấy á. Đâu đây, đâu đây. Cái gì? Đâu, còn gì nữa không? Nè em đi. Ủa gì vậy? Cướp gì? Ai làm gì đâu, cướp. Đưa cho mẹ. Lấy đây đập. Bây giờ còn hai đứa. Trời ơi. Đâu. Rồi lấy đi. Ai? Đâu? Anh cướp. Trả lại cho hai con. Trả lại cho hai con nha. Hồi nãy em thấy anh lấy nhiều lắm. Trả lại cho hai con. Không. Anh Phát ơi. Anh Phát ơi. Cái con. Ây da chết tôi. Ây da chết tôi. Ây da. Con cá thòi lòi. Lâm ơi, Lâm ơi. Mẹ ơi. Mày cứu con. Lâm ơi. Anh Lâm ơi. Hiếu ơi. Em đây. Nè. Ê ăn da kìa. Ăn da Mang vậy. Nè, bưng vào đây. Đưa cái rổ Đưa ra. đây. Mang về. Cái rổ nè. Đem mang về đi. Ê. Lắm. Ê, thôi lôi. Bây giờ, ê, thôi lôi. Bây giờ. Thôi lôi. Lộn lôi. Thôi lôi. Thôi lôi. Lộn lôi. Ê hai con luôn. Anh chưa bắt được con nào mà. Cái gì vậy? Anh ra đi. Anh ăn giật hoài vậy? Hiếu ơi. Dạ. Thứ gì? Hả? Ây da. Đây à. Lên đây, lên đây. Lên đây rồi lên, lên. Lên đây. Lên đây. Lên đây. Ở đây hồi lòi nè. Đúng rồi. Lên đây, khó thở quá. Ây da. Điên khùng. Đúng không? Đúng không? Anh coi chừng anh mất lưỡng này đó. Cái gì? Mất giác nha. Ok thả con này về biển. Thả con này về biển. Giờ đi lại thôi. Cái gì vậy? Cái gì vậy? Ơi, đây. Đi ra. Nè, cái này ok nè. Hiếu ơi. Phải. Trời ơi. Anh là trâu hút hay bò hút? Lâm ơi.
Thôi lôi của ta. Trời ơi, Lâm ơi, cứu em. Trời ơi, cứu em. Thả anh ra. Trời ơi, chết tôi rồi. Ê, có được con heo. Quên qua. Hiếu ơi, Hiếu ơi, Hiếu à. Lên rồi. Lên rồi. Cái chân trọn dưới mà lên đâu. Không có lên đâu hết trơn á. Ở đó, đứng đây cho chui. Quát cho chưa. Quát cho chưa. Đem chiếc lợi phẩm về đi à, hết giờ. Ta có thể chia sẻ về cái chuyện trải nghiệm đánh bắt này như thế nào ạ? Tôi thì tôi thấy trong cái này mới thấy được cái sự gọi là thấy Hiếu không? Sự ấy là sao anh? Sự ấy là sao anh? Em không biết. Em mười mấy thời rồi đâu. Dạ, nó từ bên đây cái nó di chuyển qua bên kia. Không có nha. Bên đây làm ăn trong sạch nha. Dạ đúng rồi. Mềm quá trời. Ủa kìa có trong sạch không? Trời ơi, ai cũng vậy. Có trong sạch quá. Mà sao để một cái người mà có mét tư như vậy mà cướp được em hay vậy? Nè, đó nguyên con trong nước nè, giật em trời ơi. Tôi mà giật lộn được với chú là tôi bung cái càm tôi ra rồi chứ không phải tôi nguyên vẹn tôi đứng đây đâu. Lên bờ xuống ruộng luôn. Em bị Ngô Kiều Huy giật lên bờ xuống ruộng. Em bị Võ Tấn Phát hả? Bút một bụng bùm vỏ vô ống trúm lụm. Ở đây ta kêu là Hà Rầm, ta kêu là Phát ơi thôi lời em bật kệ em vẫn chơi. Tại người ta giật của em. Em ngước mặt lên như con thằn lòi sống vậy đó. Con lòi sống gì đó. Rồi giờ cân đi hả? Cân đi. Quay. Ôi ơi hay vậy đó. Trời ơi. Đất nghèo. Wow, hay anh thêm vậy? Thêm có được gì đâu. Quá trời bộ. Ủa? Hết rồi. Mình đừng tính ký, mình tính con được không? Nhiều mà. Em bắt nghiêu cái này là về mẹ đánh em chết. Nhớ rồi, tạm ơn. Nhà ngày hôm nay mình đói rồi. Đây nữa Không nè có mẹ yến ơi. đào đâu. Ừ. Mà có cái nồi dẻ. Trời ơi, giữa nữa. Giữa nữa. Thương lái cho tôi nghĩ là 2.000 đi. 4 lạng. 4 lạng. 4 lạng thôi. Thắng rồi, hỏi cân nữa. Hay vậy. Anh phải thử mới biết được chứ. Đừng có hỏi Trời ơi. Các cha, không có nghe nào sống mà hả mỏ hết trơn á. Sao tin tưởng Không, được? cái nó bị ngợm nó hả mỏ đó. Đi. Trời ơi em lại anh. Thử đi. Không. Thôi để tụi em tự sợ. Rồi đó. Trời ơi, sốc kỹ quá. Sao mà sao mà anh sàn người nông dân bị hải Trời sản. ơi. Không gì là con nó Nông dân hả chúng tôi đã nữa. cực quá rồi. Há miệng nữa. Tôi bán mặt cho đánh bán lưng cho trời rồi. Nông dân mà cái miệng như vậy hết chứ. Bà con chứ đây không ai bằng mấy cái miệng này hết trơn. Ở đây ta đàng hoàng tử tế lắm chứ không ai mà vậy á. Rồi đi. Ê trời ơi. Giang tới từng. Trời ơi, Giang Thương. 5 lạng. Hơn mình đúng lạng. Thôi rồi mình gỡ lại, không sao. Lấy cái rổ dưới mà nè. Trời ơi. Trời ơi, rớt nữa nè. Phát. Ăn gian nó vậy. 1, 2, 3. 2 cái 2. Rồi hả? Đây, bên em. Làm sao mà Từ xong rồi phải rồi. Trời ơi, cố tình quá. Vợ chồng tôi khổ rồi. Cố tình quá. Vợ chồng tôi khổ rồi. Bây giờ tôi hỏi bà con nha. Con cá thò lòi nào vậy? Trời ơi. Nông dân tụi tôi. Thôi luôn mà.
Ôi 1,8 kg hay quá. Anh kẹo nó đi đâu xuống dưới vậy? Ủa sao giờ còn có nhiêu nè? Ủa anh vàng quá anh Giang ơi. 3 kg rồi, 3 kg. Rồi 3,1 kg. Rồi bán luôn. Này mà 3,1 kg bán ok. này mà buôn bán chắc thường ra tôi quýnh phù bỏ. Tụi tôi chịu. Đúng 3,1 kg. Cái 3 kg nè, chưa trừ ra nữa nè. Ôi tụi anh hồi nãy xong rồi. Rồi như vậy là ở cái trải nghiệm này thì đội chiến thắng là đội Đất Mũi. Như vậy là chúng ta ngày hôm nay đã đối đãi với các bạn quá nhiệt tình, bằng tạ trái tim, đúng không? Dạ đúng. Các bạn có vui lòng chưa? Ủa sao vậy mắc gì đối đại? Tự nhiên mắc gì đối đại quá nhiệt tình. Giống như là cái chuyện mà không phải là đương nhiên đối với mình á. Trong khi hả giật lộn tôi muốn chết luôn nè. Rồi. Thôi được rồi. Cảm ơn các bạn. Không, thái độ không được nha. Không được. Thưa quý vị, cảm ơn quý vị đã luôn ủng hộ và theo dõi chương trình 2 ngày 1 đêm tự do tự lo. Việt Nam 8 người đã từng gặp nhau tại đây, trong đó có 6 người đã từng gặp nhau tại đây là cực Nam và đã từng gặp nhau tại cực Bắc của Tổ quốc Việt Nam. Có rồi nha, Tây có luôn nha. Tây Đông có đầy đủ. Đời người đâu phải ai được đi vậy đâu. Đúng thiệt, nhờ chương trình đó chứ em đi diễn đây là diễn xong rồi lên xe về không có giờ mà được vô đây đâu. Cái mũi Cà Mau á, là mảnh đất cuối cùng nhô ra nằm tận cùng ở phía nam của Tổ quốc. Nó thuộc xóm Mũi, xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển. Và đây là cái điểm duy nhất ở trên đất liền. Người ta có thể vừa ngắm mặt trời mọc ở biển Đông và lặn ở biển Tây. Đúng rồi, ba bằng giáp biển. Mời từ đây, đây là đây. Đúng rồi. Đất Mũi là cái miền rất là thiêng liêng trong cái tâm thức của con người Việt Nam. Và rất là nhiều người ao ước được một lần đến đây trong đời. Và hôm nay rất là vui là chương trình mình đã được đến đây. Các bạn có nghe cái câu là nơi đất biết nở, nơi rừng biết đi chưa? Đất biết nở, rừng biết đi. Là mỗi năm đất sẽ lớn ra biển đúng không chị? Mồi lớn ra, Đúng nó rồi. mồi ra. Bồi thêm. Thì ở đây có một cái câu rất là hay là mắm đi trước, đước đi sau. Thì là cây mắm là nó sẽ mọc trước và cây đước là nó sẽ theo, cứ mắm và đước xen nhau như vậy. Hàng năm là cái mũi Cà Mau này nó lấn ra biển khoảng chừng 100 mét. Cho nên là người ta mới gọi là nơi đất biết nở, nơi rừng biết đi. Do đó ngày hôm nay thì chúng ta sẽ có một cái thử thách liên hoàn. Thử thách của chúng ta có tên gọi là vươn mình ra biển lớn. Đại qua. Chúng ta có tổng cộng 3 chặng. Chặng 1, tại đây biểu tượng con tàu mũi Cà Mau. Chặng 2, tại cột mốc GPS 0001. Tại chặng 1 và chặng 2, mỗi đội sẽ cử ra 2 người để chơi với 2 người đội đối thủ. Khi chặng 1 hoàn thành, thì thành viên bên chặng 2 mới được thực hiện thử thách. Đội nào hoàn thành trước sẽ nhận địa điểm đến của chặng 3 và được ưu tiên chọn phương tiện di chuyển. Chặng 1, xe lắc và xe chòi chân. Chặng 2, xe cân bằng và ván trượt. Lưu ý,
các bạn phải mang phương tiện mình chọn về đến chặng 3. Khi các thành viên đã có mặt đủ tại chặng 3, chúng tôi sẽ bấm ngưng và bảo lưu thời gian của các bạn lại. Dạ rồi. Kiều Anh Tuấn với lại Lâm hiểu chưa ạ? Dạ hiểu. Lát phổ biến lại. Chiến thuật đi mẹ. Rồi, đi chọn đi. Là một sức một não đi. Sao? Ủa chọn chưa? Rồi, đi em. Ok. Giờ chiến thuật sao không biết chơi cái gì hết rồi. Cô bấy rồi chiến thuật gì nữa. Mình vẫn là chiến thuật vui vẻ. Em Hiếu ơi, em thấy ai là đủ xứng tầm mình chơi với mình ở vòng này Hiếu? Hình như là người đó không có mặt ở đây anh ơi. Không có luôn mà. Hình như là người đó không có mặt ở đây anh ơi. Không có luôn mà. Ôi trời ơi. Bên đây là nhóm tri thức, đây là nhóm lanh lẹ. Nè, năm nay sao nhiều? Năm 636. Thấy chưa? Lanh lẹ, được cái thiệt tình. Được cái thiệt tình không giấu dốt. Ta nhiều khi ta dốt, ta giấu dốt. Chỉ còn cái này là không giấu dốt. Chặng 1, lần lượt từng người nhảy lò cò theo bàn tay, bàn chân. Chương trình đã vẽ sẵn. Ai nhảy sai, nhảy lại từ đầu. Đội nào hoàn thành trước thì đội mình ở chặng 2 mới được xuất phát. Chặng 2, chương trình sẽ rải các chữ xung quanh khu vực này và đưa ra gợi ý cho các bạn để tìm đáp án. Một người bịt mắt cõng người còn lại và hướng dẫn chỉ đường đến chữ cần lấy. Ở đây tôi không muốn là chẹp mà tôi muốn là vậy. Ok không? Ok anh, còn ở đây thì em không muốn giống vậy mà em muốn vậy. Ok luôn. Muốn vậy. Ok luôn. Hiếu lại Phát là thông minh. Mình đẹp trai Duyên dáng sức khỏe. Nói chung thằng con tôi là hên là nó có máu mũi với tôi á, chứ không là tôi cũng đá rồi. Hôm qua nó chia sẻ đội đối thủ nó là ba nói lại cái chú đô tỳ đó làm gì không ok. Chơi game mà chơi hời hợt. Nó không suy nghĩ thấu đáo cho nó nói mấy câu đó. Nhưng mà chắc là đội mình chơi trước rồi. Rõ ràng. Nhưng mà bên đây là Nguyên Quy cổng anh không nổi. Trời ơi, thử ra. 2, 3. Đi. Bị đĩa đệm. 3, 2, 1, bắt đầu. Kỹ thuật biểu diễn của Phát đâu? Trời ơi, ông đè lên, lộn cái cuối tiền đình quá. Trời ơi, tiền đình quá. Ê. Chân trái đổi tay. Đổi tay. Đúng rồi, chấp nhận. Lên. Rít bỏ ô đúng không? Rít phải đi đủ cò chẹt nha. Ủa vậy hả? Ủa, tay phải là cái màu nào? Rồi, tay trái. Rồi, tay phải. Rồi, hiểu rồi. Ngược tay lại, ngược tay luôn. Rồi. Rồi. Cố lên Rít. Rồi. Cố lên Rít. Có kết quả. Đội học phấn thắng. Trời ơi. Là trời, lại chữ nghĩa nữa kìa nó ơi. Đã không ăn không học rồi. 1, 2, lên. Rồi, đây. Ok chưa? Anh ơi, thở. Ủa vậy hả? Rồi đi. Đưa nào. Rồi, hạ xuống, lớn. Hạ xuống. Go. Đưa nào nữa, thẳng hay sai? Ủa? Trái. Rồi, hạ xuống.
đừng cho người ta thấy mình làm gì á. Rửa trái mà. Thẳng dừng lại. Điểm mình 3 chữ H lại. Lên 1 2 lên. Thẳng rửa trái. Trái mà. Trái mà. Trái Rồi thẳng dừng lại. Thẳng dừng lại. Rồi chừng nào bên em mới được chơi anh? Trời ơi sao dở vậy? Sao mà nó ngu quá vậy? Trời ơi ngu từ thằng nô đến thằng con. Hai tay chéo nhau, đúng rồi. Trời ơi. Rồi. Đây dịnh cho. Đó. Trời ơi. Đó, được chưa? Rồi. Đội còn lại đã xong. Đưa lên lẹ đi em ơi. Đồng đi. Cái là gì? Đi qua 30 tỉnh thành phố của cả nước, điểm đầu là Bắc Bó, Cao Bằng, điểm cuối là đất mũi Cà Mau. Đi vào thơ ca, nhạc họa nhiều nhất, được quyết định thành lập lần đầu năm 1000. Ủa? Đi qua 30 Ủa? Là sao? Ủa này đường lên đỉnh Obendia. Sao khó quá? Ủa? Nó là cái gì? Đi qua 30 tỉnh thành phố của cả nước. Chương trình đi qua 30 tỉnh, thành phố của cả nước, điểm đầu là Bắc Bó, điểm cuối là đi vào thơ. Ủa? Đi vào thơ ca hồi nào? Xuống tiếp. Được quyết định thành lập năm 1959, lúc này em chưa đẻ mà sao em biết được? Là bà ngoại, em được nhờ người thân là bà ngoại em hay không? Gọi điện về bà ngoại đi. Đúng, 1959 là lúc đó em chưa có đẻ. Alo, ngoại hả? Dạ. Ngoại tắt máy luôn rồi. Ngoại không biết luôn. Ngoại nói là đừng phiền ngoại. Còn đi vào thơ ca là mình điên vô ngõ cùng rồi. Đúng rồi, làm gì biết thơ ca. Với cái gạch đầu dòng cuối cùng mới là chí mạng đó. Được quyết định thành lập lần đầu vào tháng 5 năm 1959 nữa. Trời ơi, nói lớn nhưng mà khán giả ở ngoài kia 900 người mà mọi thứ im lặng. Trời ơi. Không cái đường. Nó là con đường. Đường thành phố Hồ Chí Minh. Đường Hồ Chí Minh rồi, chắc chắn này. Chắc chắn này em ơi. Ok chơi. Trời. Trời ơi, cuộc đua vô cùng ác liệt. Ôi bẻ bắt đầu rồi. Cuộc đua vô cùng ác liệt. Trời ơi. 45 kia. Tôi là cấp cứu đây. Vẽ hiện trường lại. Quay hết đi được rồi. Sao mà không bánh sao được hay? Chào em, ổn quá vậy? Ủa anh gì vậy cưng? Em hả? Em Liễu. Anh đi đâu á? Anh đi ăn sáng cho anh không? Đi anh ơi. Mỏi quá. Ủa nó xúc ra luôn. Ê, cái xe này giống như là nó dán vô cái đít mình đó, còn mình đi. Nó mới đây nè, có xe của mấy chú bộ đội nè. mấy chú ơi cho mượn. Trời ơi. Đi. Tao lấy xe. Ôi chạy ra em Thuê. Bỏ dở. Anh em còn cái này nữa nè anh. Nè. Trong trống tre nào đó biết ta. Đi tới chỗ đó bao nhiêu lao đi trời? Cây số 2.000 mấy đó, 2.000 mấy cây số. Làm tới Hà Nội nữa thì 2.000 mấy cây số. Mỏi chân quá. Ủa nhưng mà chương trình nó là chỉ cần dính lên người thôi mà. Dắt cho lẹ. Ủa? Thôi giờ mình cũng dán thôi. Mệt quá. Mệt không Quy ơi? Mệt nha. Sao kiếp nô mệt chứ vậy ta? Đi quẹo phải. Quẹo. Trái dừng. Rồi, quẹo trái nhanh đi em ơi. Thẳng. Phải. Cái gì vậy? Đúng rồi, đi. Rồi đi. Ê, giờ anh thấy đường mà chưa kiếm giờ. Đi. Thẳng đi. Rồi, thẳng. Dừng lại. Gì vậy? Cái con nô này. Nhanh đi. Đi cưng ơi. Sao vậy? Rồi xong rồi sao? Đi về đây.
Nhanh. Thôi không nhanh được, hết sức rồi. Được hết. Phải. Trái. Trai. Rồi thẳng. Thẳng hay thả? Thẳng. Thả sao được mà thả? Chưa về tới mà thả. À. Nhanh lên. Nhanh hết sợ rồi. Phải. Rồi thả cho. Lên. Ngựa bị chấn thương chân rồi. Ây da. Rồi mệt quá. Anh ơi thua non anh ơi. Không có thua non được. Ủa? 2, 3, lên. Xong. Rồi sao nữa? Dạ sao nữa đâu? Tuấn Hải ơi, hãy đi nhanh về báo tin cho quân ta được biết. Trời ơi. Đường nè, đưa lên đây cho anh. Đưa vô. Hey. Hey. Chính xác. Điểm đến chặng 3 là cột mốc điểm cuối đường Hồ Chí Minh km 2436. Rồi. Chính xác. Trời ơi cái máy kìa. Thôi chạy bộ cho lẹ. Rồi. Quý ơi. Ủa sao em không được đi kia? Nó hư máy rồi. Để được lại. Lâm ơi. Chạy đi anh. Đây. Đợi mình tới chưa? Đội mình chưa tới cũng chứ không à. Mình cố gắng chạy thật nhanh rồi đội mình chưa tới. Thật ra tụi kia chơi gỡ quá. Ngày hôm nay chúng tôi đã đi phượt xuống Phú Mũi Cà Mau và đang ở gần điểm cực Nam. Bằng chính phương tiện này, chúng tôi là Racing Boy chính hiệu. Tôi mới Đậu Yên. Đậu chưa? Ông Đậu Yên mở chơi không có độ ông. Bình thường à, chỉ có cái yên gớt thôi à. Có con ốc nữa. Xe rớt ốc rất yên. Ôi gió mát quá. Wow, tưởng kìa, đền thờ Lạc Long Quân. Đẹp quá. Tính ra là mình đang đi trên đường bờ biển, là bây giờ mình nhảy ra ngoài đó là mình đi qua nước ngoài ha. Ủa? Biển này vẫn là biển Việt Nam mà Hiếu. Sao mà nhảy qua một cái qua nước ngoài mà không ai canh gác hết trơn vậy? Có nước biển thôi chứ không có nước ngoài. Ủa Hiếu, em có nghĩ là đội của mình sẽ thắng không? Nhìn đối thủ là mình biết là mình thắng rồi. Nói gì nữa, bên đây chúng tôi tự tin thua nha. Thiệt luôn á, ca công hay đàn em cũng dở được tụi nó đó. Làm gì cũng được á. Ôi một cánh nặng. Rồi đó giờ xe phục vụ mình, thế giờ mình phục vụ lại xe. Lý do tại sao chúng ta lại đi như vậy? Ai hành ai đài. Biên tập đài. Con biên tập nó làm hết á. Đứng lại đó. Bác nó bỏ xuống biển đi. Sao? Hả? Sao? Tại sao nghĩ ra cái trò mất nhân tính như vậy? Sao mà đài ả chúng tôi vậy? Bây giờ bác chị phải đi bằng cái này. Đi bằng cái này tới nơi điểm đến đi. Em làm game cho mấy anh chơi thôi mà. Chơi cái gì? Cái này là cái gì? Cãi
và thời gian thì tính 10 phút. Trời ơi trời. Ủa gì kìa? Rồi biên tập là cha là mẹ. Vậy mấy anh có đi nữa không ạ? Đi giờ biên tập là cha là mẹ sao giờ? Ủa rồi thật sự là tụi kia có chơi không anh em? Trời ơi hai cái đứa thì không có thể lực. Yếu đuối. Tính ra tụi mình phải gánh còng lưng. Đúng rồi. Mạng miếng hề hước cổng rồi các kiểu. Trí tuệ nữa. Nước gì vậy? Ở đây có sửa xe đạp. Vậy là xe giùm em đường xa. Ôi ôi quý quá. Anh coi giùm em cái lớp nha. Ủa mấy anh cũng đi phượt luôn hả? Lớp này cán tin rồi. Cái lớp này là lớp 8. Em bị sung sên rồi. Được không anh? Được. Rồi của anh mỗi người chịu 6. Ủa không em gửi là chiếc xe. Rồi em gửi lại chiếc xe nha. Xe em mua chưa tới 1 triệu nữa. Anh sửa 1,6 triệu. Thì được Lập chạy đi Lập. Ủa chạy hả? Chạy Chạy Phan ơi. Má giờ rồi. Đứng lại. Tuyết về trước rồi. Chung nhau đi đâu ve. Chung. Yeah giỏi quá. Chung. Hay quá em ơi, hay quá mấy em ơi. Giỏi quá. Anh chơi gì vậy? Yếu. Đâu em đi ra. Trời ơi, lụm mấy cái này sao đi. Em làm xem quốc yên vậy. Trời em. Chơi gì bên kia vậy? Trời Em ơi. ơi. Cô Đúng rồi ơi, thiệt. em như thế nào khi mà chạy thiệt là nhiều vậy đây? Tôi đợi đây để về nửa tiếng rồi đó. Chào mừng các bạn đến với điểm cuối của đường Hồ Chí Minh. Nãy giờ là các bạn đã nhận được rất là nhiều cái thông tin về con đường Hồ Chí Minh rồi đúng không ạ? Dạ đúng rồi. Có ai còn nhớ gì không ạ? 2436 km. Đi qua 30 tỉnh thành à. Từ đầu Cao Bằng đến mũi Cà Mau. Thật ra thì con đường Hồ Chí Minh hiện đại á, là nó có tới 2 tuyến và tổng chiều dài nó lên tới hơn 3.000 km. Nó có tuyến chính và tuyến phụ. Và thực ra một số tuyến thì vẫn còn đang xây dựng hoàn thiện. Dạ. Vì sao gọi nó là đường Hồ Chí Minh? Là bởi vì cái khởi đầu của nó là vào ngày 19 tháng 5 năm 1959 thì Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ra quyết định thành lập một cái tuyến đường vận tải huyết mạch giao thông trong cái giai đoạn thời chiến. Cái điểm mốc đầu tiên của nó tức là cột mốc điểm số 0 của nó thì là bắt đầu ở Nghệ An. 2 ngày 1 đêm đã có đi qua và các bạn có chạy trên một cái tuyến của đường Hồ Chí Minh luôn. Đó là ở Quảng Bình. Quảng Bình cũng là cái địa phương có hệ thống đường Hồ Chí Minh bao gồm cả nhánh Đông và nhánh Tây, dài nhất Việt Nam, có chiều dài là 320 km. Và trở lại với hai cái thử thách ở điểm số 1 là cái mô hình con tàu Cà Mau á, điểm số 2 là cột mốc GDS 0001 thì cả hai đội đều về đây chênh lệch nhưng mà không đáng kể. Cho nên chúng tôi quyết định là cái thử thách ở đây mới là cái thử thách quyết định xem là đội nào chiến thắng. Ép rõ ràng. Ép rõ ràng. Chị Thắm ơi, tụi em không đồng ý. Cho dù hơn 1 giây cũng đúng là rồi, hơn. 1 giây đó công sức của anh em tụi em. Chạy chơi rất là nhiều. nè. Sao chị nói là không đáng kể? Phải kể chứ, cái đó mồ hôi công sức của tụi em cực Thật khổ. ra là lúc nãy chỉ có Chris đến trước thôi, còn các thành viên còn lại là đến sau. Một đội mới tính. Không, miễn sao là tới trước Không, là cái tới luật trước. ban đầu là một đội 4 người mới tính. Không được. Hãy đưa búa điều dư luận lên. Trời ơi. Không được. Nếu tại sao không nói từ đầu đi? Nói từ đâu? Nói từ đầu mà. Mà công nghệ va check lại à. Đó thấy chưa? Anh sai rồi. Ai vậy diễn khùng diễn điên vậy? Công nghệ ta nè. Có tính cũng hơn được có 2-3 giây. Thôi bực mình quá, nóng nực quá, có cái gì uống cho hạ quả không? Nóng nó ủa. Có gì Bà Di Quý đó đang nóng trong người đó. Anh là hay vậy quá. Ủa anh dễ thương quá. Nước hòa giải. Trời ơi tức quá. Đây, lớp manto uống vô hết giận. Nhậm vô giận như vậy. Vô đi. 2, 3, Vô. Ngon á. Ui, uống xong rồi, tự nhiên mọi hận thù được xí xóa. Thôi sao cũng được, thi đi chị. Đúng rồi. Dựa theo câu mắm đi trước, đước theo sau, chúng ta có các khối xốp tượng trưng cho cây mắm và cây đước.
Mỗi thành viên của bộ đội sẽ luân phiên lấy một khối mô hình xốp tượng trưng cho cây mắm trước và cây đước. Lần lượt từng bạn phải di chuyển trên những miếng thảm xốp nhỏ để mang khối mô hình xốp đó về cái trụ để gắn vào. Đội nào hoàn thành 2 mô hình cây mắm và cây đước trước sẽ chiến thắng. Dạ, hiểu rồi. Và phải nhớ là mắm trước, đước sau. Lưu ý, trong quá trình di chuyển, té chỗ nào, mình xuất phát lại từ chỗ đó. Dạ. Vô. Thôi. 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 Trời ơi. Thôi. Trời ơi. Trời ơi. Anh giật rồi. Anh giật rồi. Go, go, go. Qua đi. Lên đi. Ủa chậm lên. Bên kia lên rồi. Chạy về. Trời ơi. Hiu lắm ơi. Thôi không. Con nghe. Từ đây đó. Nói không? Bỏ đi anh lên đi. Tiếp, Lên tới đi. Giỏi vậy. Hai người sánh bèo đi. Rít. Đúng rồi, đừng có bị. Kia đâu? Rồi làm lại cho xuống đi. Sắp lại đi. Rồi nhảy. Cái vậy? Nhảy. Cái vậy? Nhảy. Đây tay, đi xuống đi. Vô dụng quá. Đây. Em đi chơi không vậy? Rồi lên. Rồi vào đây. Đó. Ôi, từ từ đó Phát. Em búng như cốc nhái vậy. Đúng rồi Phát. Chạy lên Phát ơi. Trời ơi, Lập ơi, cậu quỳ. Quay cho tôi. Nè. Nó ra cái cây Rồi. nào. Ơi, trơn vậy? Trơn thiệt chứ. Nhảy qua. Trời, em bên rapper em sợ gì? Ủa rapper chứ em có siết đâu. Em, cái này nè. Mày trả treo anh mày. Mày đó. Mày trả treo anh mày. Rồi, cái kia đúng rồi. Rồi tới tôi. Cái này là cái cục gì? Cái này xanh lọt. Ủa? Sao kẹt rồi? Trời. Ủa sao anh thấy anh đi bình thường mà mọi người làm cái gì khó khăn quá vậy? Ủa sao anh thấy anh đi bình thường mà mọi người làm cái gì khó khăn quá vậy? Tại sao? Nhẹ nhàng ơi. Kịp tới liền anh ơi. Phát, anh tin em. Hiếu nó không có kỳ năng. 2, 3 vô. Sắp xếp đúng quá. Trời ơi, trời ơi bé này. Trời ơi bé này. Đi Phát. Vừa lòng thống lắm. Về đi Thức Phát.
Đây đây. Màu này vô nè. Đây. Để đây anh đi cho. Không, Tan hả? đi em ơi. Rồi đừng Lan quay. đi đi. Đây đây. Đây đây. Đây đây. Đi đi. Đi đầu thai đi. Đi đây. Nhảy mạnh lên. Trời ơi. Trời ơi, hay quá rồi. Bấm cứng vô luôn. Cứng vô luôn. Bấm nhảy. Trời ơi. Nhanh lên. Chạy đi. Rồi, lẹ ơi, hấp dẫn ơi. Chạy thôi. Tới tôi. Lên mẹ. Chị sao chị? Mẹ ơi, thử Cho chưa cái lên. này á là cho cái này mình phải điềm tĩnh. Đừng có nói nhiều mẹ ơi, lẹ lên. Đừng có nói Lẹ đi. Ai thấy em nè. Ủa? Cái gì vậy? Ôi, anh nãy chưa tới. Này, phải có ba lăng. Mẹ ơi, người ta làm xong rồi. Đâu, để coi ba lăng anh sao. Trời ơi. Trời ơi. Bác. Vô ai vậy? Em xong luôn rồi đó. Gì? Đây đi. Đây em hỗ trợ, em trợ cho. Chuẩn bị. Nè, ở đây cho ok nè. 1, 2, 3. Hay quá Tuấn ơi. 3. Hay quá Tuấn ơi. Ủa? Em nè, bây giờ sao em nhảy? Lụm lại coi. Cái này làm sao? À rút ra. Thôi rút từ từ ra. Ơi. Ủa sao vậy? Em gầm cách sao vậy? Em muốn gì hả? Em muốn gì? Em muốn gì? Em có bị búa điều gì không? Em muốn như vậy. Em bị búa điều gì không? Búa điều lực mà chạm đôi vậy? Chạm đôi vậy? Phải nhớ. Có mặt gì vậy? Nghĩ đi. Chơi cái gì vậy? Ủa anh làm Ủa trời em chơi em dùng vậy? Của mình hả? Ai giấu cái này giờ mới tìm ra nè. Thấy chưa, bên đây ăn gian từ đầu rồi. Ủa bây giờ người ta về trước người ta chỉnh nè. Ủa ai giấu cái này của tụi chúng em? Rồi nhảy đi anh. Ma giấu đó. Nè. Cầm tôi cái cây đi. Thấp quá. Nè. Còn thiếu này. Wow, đố em rồi, cười lên nào. Quỳ quê chúa mẹ đi chưa. Ủa chưa hả? Rồi vô. Vô đi Nam ơi. Hết rồi mà. Con nô tỳ này. Sắp vô. Chị phải nhanh. Này không? Vô. Úp rượu. Vô. Làm gì không đi. Ủa sao nhiều vậy? Lạ hoài. Cái kia. Mày giận gì á? Chạy lên phát. Rồi. Yeah. Wow, Noel rồi. Quỳ quê chúa mẹ đi trên mặt. Quỳ quê chúa mẹ đi trên mặt. Trước khi công bố kết quả thì tôi muốn hỏi đội đất mũi lý do gì mà các bạn đã hoàn thành xong rồi mà các bạn lại tháo ra hết gắn lại ạ? Dạ cho nó đẹp à. Dạ đẹp. Nó đẹp. Là quan trọng là thẩm mỹ. Giờ ngu mà không đẹp nữa kỳ. Không phải, mình dư thời gian. Tới trước mà. Đúng rồi, phải mình làm thẩm mỹ thôi. Đúng. Đội đất mũi có hai chuyện sau đây. Thứ nhất là không ai mượn mà các bạn xếp cây thông, trong khi cái trò chơi của chúng ta là cây mắm và cái đước. Đúng rồi. Trời ơi, ép rồi. Em thôi chị. Chị đâu biết mô hình cái cây mắm với cây đước là y chang cây thông. Rồi. Ở đây người ta không. Ôi anh ơi.
Không giống thì sao vậy? Con ở đây là Noel là lấy cái này vô làm cây thông đó. Chị đâu có đây đâu, chị biết được. Hỏi bà con liền. Đúng không bà con? Quê là quê, chúng mình quê nhiều. Không đúng. Rồi, điểm thứ hai, Điểm trừ. điểm nhấn của đội đất mũi nữa là các bạn đi giấu 2 khối xếp hình của đội Trời ơi, rồi gia đình. Trời ơi, chị sao lúc nào chương trình mắc từ mà chị cứ này thấy cú tuyết đồ này nọ. Đúng. Tôi công nhận mấy bạn chiến thắng thì mấy bạn có phục không? Phục quá. Để chị em ok. Ok đó. Cái nào ra cái đó. Em thấy chị sống có trái tim. Chương trình này là hợp lý luôn hả? Một xảo tay chị đi. Thật ra là đội đất mũi đã hoàn thành các cái khối đó trước khi đội học vấn xếp tới cái khối gần cuối của các bạn á, là các bạn vẫn còn loay hoay ở đây. Đúng rồi chị. Đó, thì đội đất mũi đã xong rồi. Hay quá. Đổi bạn. Phúc phát hiện ra em tâm lý, em đi không nổi luôn. Phát hiện bạo bệnh hay sao mà. Nói chung á, nếu như mà cái sự ăn gian này nó làm thay đổi kết quả, tức là trong cái quá trình mà các bạn hoàn tất rồi các bạn không tìm ra 2 khối kia thì chúng tôi sẽ công nhận cho đội các bạn. Đúng rồi. Nhưng mà đội này đã hoàn thành trước khi các bạn cần tới 2 cái khối bị giấu rồi. Đúng rồi. Tôi không vô. Tôi không vô. Quỳ lại vậy? Quỳ chịu vậy? Cái này là thuần phục đó. Cái này là thuần phục. Trời ơi. Dù là ngày buồn hay ngày nắng nôi hay mưa dầu, có sao đâu anh em mình còn có nhau. Mình kè màn đêm đến chỉ có cánh tay huy hoàng, còn cho anh em mình. Hai em một đêm. Trước tiên thì chúng tôi muốn các bạn chia sẻ về cái cảm nghĩ của mình xuyên suốt hành trình về đất mũi của chúng ta. Ưu tiên khách mời đi. Dạ thì đây là lần đầu tiên em được đến với 2 ngày 1 đêm, là một cái vinh dự cũng như là một cái sự may mắn rất là lớn đối với diễn viên trẻ như em, được đồng hành cùng các anh. Ngày hôm nay thì có dịp đến với đất mũi Cà Mau, trải nghiệm này nó rất là gần gũi, cùng những cái trò chơi rất là thú vị thì em thấy rất là vui ạ. Hay quá. Còn làm em thấy sao Lộc? Dạ, còn đối với em thì đây là một cái chuyến đi rất là tuyệt vời trên con đường làm nghề của mình. Những gì đến với mình thì nó cũng đều là kỷ niệm cả, và kể cả vết thương trên cằm này của em nghĩ đây là một vết sẹo đẹp trên mặt của em để mà đồng hành với chương trình. Người ta sẽ nghĩ là trời đất ơi, tham gia game show chi cho sức mẻ bẻ chán chi, nhưng mà đối với em đây là những trải nghiệm rất là vui. Nhưng mà vì cái vết sẹo này mà em bị hạn chế của mình quá nhiều. Và được thì cho em đồng hành với chương trình quay trở lại để cùng tất cả các anh em hoàn thiện bản thân hơn, và mang nhiều những cái tiêu phẩm nhiều hơn. Có phải kiểu mà cứng đơ miệng giống vậy. Em thấy là không chỉ là mình đi chơi game show nữa mà mình được đi du lịch nè, mình được đi học hỏi những cái kiến thức mà mình chưa biết được á. Và từ hôm qua đến giờ là em học được rất nhiều và em thấy rất là thú vị bản thân mình. Dạ em cảm ơn chương trình rất nhiều, cảm ơn anh em rất nhiều. Cá nhân em là em lần đầu tiên được tới Cà Mau. Em hy vọng là ngành du lịch ở Cà Mau cũng sẽ ngày một phát triển hơn. Đúng. Dạ. Cái lòng tự hào rất là nhiều khi mà đặt chân đến cái mảnh đất mà đến rất là nhiều lần rồi, nhưng mà lần đầu tiên đến được những cái nơi như thế này và cảm giác tự hào về tất cả những cảnh đẹp và con người và tất cả mọi người ở Cà Mau ạ. Hôm nay rất là cảm ơn chương trình bởi vì mình được đặt chân tới Cà Mau giống như một cái vùng đất khác, về một vùng đất mới so với những cái gì mà em thường thấy. Tự nhiên mình cũng tự hào khi mà mình đã được đặt chân tới cực Bắc và lẫn hôm nay là cực Nam, đất nước Việt Nam. Quá tuyệt vời. Cảm ơn. Em thì nãy giờ mấy anh em nói hết là thấy đẹp rồi, thì em chỉ mong muốn là chương trình chúng ta sẽ cố gắng duy trì cái phong độ này, cũng như là gặp gỡ nhiều khách mời đặc sắc hơn, mang miếng hài hước chứ không hề hơn. Tự nhiên những vậy là sao anh Quy? So sánh mà nghe với tụi em lợi với nhỏ hơn vậy. Em mình không đặc sắc. Ăn ngủ đi ra. Đặc biệt, hãy đây là đặc biệt. Cảm ơn tất cả bà con, cảm ơn khán giả đã theo dõi 2 ngày 1 đêm, cũng như cảm ơn tất cả anh em ekip đã đồng hành cùng với chương trình, và cảm ơn dàn cast và khách mời. Hay quá. Trời ơi, mọi người nói hết rồi, em không biết nói gì mà nói quá trời, nói không để anh Giang nói luôn. Lần nào cũng vậy á, lần nào cái câu đầu tiên là mọi người nói hết lời hay đẹp rồi, em không biết nói cái gì mà nói lần tiếng dữ là một tiếng Quy mà dậm dữ nhất, mà dậm mà khách mời buồn luôn đó. Làm sao mà nó để mời khách mời hả? Dậm vô đầu khách mời, dậm vô đầu khách mời. Trời ơi. Và đi tới mỗi chỗ thì có một cái niềm tự hào nữa, đó là bà con thương anh em mình vô cùng. Từ hôm qua tới giờ thấy rồi, mấy cô, mấy chú, mấy anh bộ đội hay là tất cả các khán giả, cho nên là cái tình yêu thương đó chúng tôi luôn ghi nhận và mang ơn sâu sắc cho các bạn quý vị. Về kết quả của 5 cái thử thách mà chúng ta trải qua trong hành trình này là đội học vấn, các bạn đã thắng được 3 trên 5 cái thử thách, và như vậy đội chiến thắng là đội học vấn. Xin chúc mừng các bạn.
Wow. Quá dễ đoán, quá dễ đoán. Dễ đoán, lập đội là biết rồi, thắng thua rõ ràng. Nghe học vấn là thấy khác liền ha. Đừng ngủ quên chiến thắng. Em con gái mà anh Quá rồi, đã kỳ quá. Đúng rồi, không khiêm nhường gì hết. Không khiêm nhường. Thôi nói chung là thôi thắng thua không quan trọng, thì thực lực mình có thực lực thì mình mới buồn chứ không có buồn chi. Anh đã nói vậy ta buồn. Nói chung là anh em mình ở đây thắng thua là không có quan trọng. Quan trọng là đội mình thắng, quan trọng là đội mình thắng. Em là đúng rồi. Đó. Ủa? Đó. Ui tôm khô. Quá đã. Đũa nước. Có đũa luôn. Ôi giác. Trời ơi, toàn là đặc sản Cà Mau không? Mình không có gì hết. Ôi, Ôi, có phước Cảm lắm ơn mới được chương quà trình. vậy đó. ôi, thật là vô phước. Đội thua các bạn cũng không có trắng tay, đừng lo. Xin mời quà của đội thua. Trời ơi, tính ra mình cũng có phước. Tuy thua nhưng mà vẫn còn phước. Đúng. Ê, ngon nha. Ngon nha. Võ Tân Phát. Đợi ông. Em mê cái này luôn. Mở miếng này. Cái này mới ngon nè bác ơi. Ôi, đây là ba khía. Trời ơi, Hai xuất ba. sắc. Tên của tôi biệt danh Anh Ba Khía, sống đời ruộng đồng quê hương có dòng sông. Này tưởng dễ nhất không á. Thưa quý vị, đã kết thúc hành trình. Cà Mau là một hành trình rất tự hào với những điểm đến thiêng liêng của Tổ quốc, với những hành trình mà kết nối yêu thương của các anh chị nghệ sĩ với nhau ngày hôm nay. Cảm ơn hai bạn khách mời rất là dễ thương, rất là năng nổ và rất là hài hước, đó là Đỗ Tấn Phát và Huỳnh Lập. Mong quý vị hãy yêu thương dàn cast như thế nào thì yêu thương hai bạn ấy cũng như thế ấy. Và chúc cho quý vị càng nhiều sức khỏe, gặp nhiều thành công và may mắn trong cuộc sống. Xin hãy nhớ, đây là chương trình 2 ngày 1 đêm tự do tự lo. 2 ngày 1 đêm, xem sớm nhất vào lúc 20h30 Chủ nhật hàng tuần trên siêu ứng dụng giải trí Vion. Đẹp vậy. Phê lắm. Phê. Nhưng mà khi anh Huy bước xuống thì chúng ta thấy rằng những sợi tóc đã trở về ban đầu rồi đó ạ. Xì khói kìa. Xì khói rồi.